Này thiện hiện, đại Bồ Tát ấy, chẳng thấy địa giới, chẳng thấy thủy hỏa phong không thức giới có thể tin tưởng làm theo, cũng chẳng thấy chân như của địa giới, chẳng thấy chân như của thủy hỏa phong không thức giới có thể tin tưởng làm theo. Này thiện hiện, đại Bồ Tát ấy, chẳng thấy vô minh, chẳng thấy hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử có thể tin tưởng làm theo, cũng chẳng thấy chân như của vô minh, chẳng thấy chân như của hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử có thể tin tưởng làm theo. Này thiện hiện, đại Bồ Tát ấy, chẳng thấy bố thí ba la mật đa, chẳng thấy tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa có thể tin tưởng làm theo, cũng chẳng thấy chân như của bố thí ba la mật đa, chẳng thấy chân như của tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa có thể tin tưởng làm theo. Này thiện hiện, đại Bồ Tát ấy, chẳng thấy pháp không nội, chẳng thấy pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt ráo, pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh có thể tin tưởng làm theo, cũng chẳng thấy chân như của pháp không nội, chẳng thấy chân như của pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt ráo, pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh có thể tin tưởng làm theo. Này thiện hiện, đại Bồ Tát ấy, chẳng thấy chân như, chẳng thấy pháp giới, pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly sanh, pháp định, pháp trụ, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ, có thể tin tưởng làm theo, cũng chẳng thấy chân như của chân như, chẳng thấy chân như của pháp giới, pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly sanh, pháp định, pháp trụ, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ, có thể tin tưởng làm theo.